Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Đây chính là tận thế của thế giới rồi sao? Sau cái lạnh khủng khiếp, nhiệt độ lên đến âm 50 độ. Sách sống kiếm ăn lang thang khắp nơi, nhưng tôi lại nằm trên sofa uống trà sữa, nhìn cha mẹ bên nồi lẩu thịt cừu. Giây tiếp theo tôi cười ha hả quay một đoạn video, gửi cho bạn trai cũ và bạn thân. Mỉm cười hỏi họ có muốn ăn không. Đây là lần thứ 3 tôi có giấc mơ này. Trong mơ gió rất lạnh, khắp nơi đều là thi thể bị đóng băng thành tượng băng, còn có cả người đá nữa. Nhìn xung quanh, không còn người sống nữa. Tôi đứng đó, cước hết cả chân tay. Sau đó từ từ trở nên tê liệt, mất đi ý thức. Không lâu sau đó, tâm trí tôi dần hoảng hốt. Nhưng lúc này, trước mắt tôi dường như xuất hiện một ánh sáng trắng. Tôi giật mình tỉnh dậy, ngẩn ngơ nằm trên giường. Lại là giấc mơ đó. Đột nhiên một dự cảm không tốt ập vào tim tôi. Từ ghi chép, đôi khi tôi có thể dự đoán vài chuyện. Giống như lần trước tôi mơ thấy bạn trai cặp kè với bạn thân tôi vậy. Quả nhiên, tôi bắt quả tang họ trong phòng ngủ. Giây tiếp theo, một thời điểm chính xác xuất hiện trong tâm trí tôi. Sáng sớm ngày 21 tháng 8, giữa hè đột nhiên có tuyết rơi. Sau đó, địa ngục băng giá nuốt chửng vô số mạng người đã đến. Nhìn vào điện thoại, ngày 19 tháng 8, chỉ còn 2 ngày nữa là đến sáng sớm ngày 21. Một tia chớp lóe lên trong đầu tôi. Điều này không thể là sự thật phải không? Tôi hoảng sợ. Sau 3 giây, tôi chọn tin vào chính mình. Nhấc điện thoại lên, kiểm tra số dư thẻ ngân hàng của tôi. Phải mau hành động thôi. Tôi kinh doanh cá nhân, thời gian này làm ăn bình thường. Tôi đã rút tiền cửa hàng. Bây giờ tất cả các thẻ trong tay cộng lại chỉ còn lại khoảng 900 triệu. Nhưng tay tôi đang cầm điện thoại bỗng dừng lại một chút. Chẳng qua chỉ là một giấc mơ thôi. Đây là tất cả tài sản của tôi. Đi qua đi lại một hồi, nếu cực lạnh chưa đến, 2 năm này của tôi cũng coi như làm không rồi. Tôi do dự, không quyết định được. Nhưng lúc này, màn hình điện thoại đột nhiên sáng lên. Một thông báo gửi đến. Tôi mở ra xem, đó là một tin nhắn. Trạm khí tượng 2 giờ 13 phút ngày 18 tháng 8 năm 2022 đã tuyên bố cảnh báo đỏ nhiệt độ cao, chịu kiểm soát bởi áp cao cận nhiệt đới. Dự kiến chính dương, phong dương và các khu vực nhiệt độ tối đa sẽ lên tới 45 độ C. Xin hãy làm tốt công việc phòng nắng nóng và làm mát. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình, đồng tử co lại. Đúng rồi, trong mơ tôi cũng nhận được một tin nhắn như vậy. Sau 3 ngày liên tục nắng nóng, tuyết lớn sẽ rơi, cực lạnh đến đột ngột. Mồ hôi lạnh toát ra trên trán tôi. Không còn do dự nữa, trực tiếp gọi điện thoại cho bố mẹ. Hai người họ hiện vẫn đang đi du lịch ở Thái Lan. Bố mẹ, bây giờ các bạn lập tức rời đoàn, mua vé máy bay chuyến gần nhất về nước. Giọng bố mẹ trong điện thoại hơi ngạc nhiên. Mục Mục, con đơn rồi à? Tốn mấy trăm triệu đăng ký tu, còn chưa chơi được 2 ngày nữa. Ở nhà xảy ra chuyện rồi. Bố mẹ cứ nghe con là được rồi. Con còn có thể hại bố mẹ sao? Nhất định phải là chuyến bay sớm nhất. Cố gắng ngày mai về nước. Mặc dù bố mẹ tôi hơi lầm bầm, nhưng vẫn không thể vặn lại tôi, đành phải đồng ý. Về đến nhà, tôi nhanh chóng tìm người thi công nhanh, lớp sơn cách nhiệt và lớp xốp. Trong phòng ngủ, bởi vì thời gian quá eo hẹp không kịp sửa chữa nên một số chỗ thô và không được thẩm mỹ. Nhưng lúc này cũng không thể quan tâm nhiều như vậy nữa. Khi sửa chữa, trên tầng xuống tìm tôi mấy lần. Người phụ nữ gầy mặc váy 2 giây, đập cửa ầm ầm. Sau khi mở cửa lại liếc tôi một cái, hơi cay nghiệt. Sửa nhà cứ ầm ầm. Có để cho người ta ngủ nữa không? Chồng tôi phải trực cả đêm rồi. Làm lỡ việc nghỉ ngơi của anh ấy thì phải làm sao? Tôi rất tức giận nói. Xin lỗi nhé, tôi cũng đã cố gắng chọn giờ mọi người đi làm để trang trí rồi. Sau 10 giờ sáng, trước 6 giờ tối. Phiền cô thông cảm chút. Người phụ nữ trợn mắt. Phía sau cô ta là một người đàn ông to lớn với khuôn mặt đầy đặn, biểu cảm hung dữ. Cô không hiểu tiếng người có phải không? Ban ngày tôi phải ngủ bù, chỗ cô ầm. Tôi không ngủ được. Tôi kiên nhẫn hỏi, vậy phải làm sao chứ? Tôi cũng không thể sửa nhà vào ban đêm. Thế này đi, hay là tôi sửa nhà vào buổi chiều? Không sửa buổi sáng nữa, được không? Buổi chiều cũng không được. Làm lỡ việc anh ấy đi làm, phải trả cho chúng tôi tiền công bị mất. Tôi hơi bất lực, nhưng vừa nghĩ đến cực lạnh, tôi trực tiếp chuyển 3 triệu qua. Tôi sẽ sửa nhà 2 ngày này. Đây là phí tổn thất, coi như bồi thường cho các cô. 3 triệu sao đủ? Ít nhất cũng phải 6 triệu. Đôi mắt phụ nữ sáng lên, ánh mắt đầy tham lam. Tôi kìm nén cơn giận, lại lấy 3 triệu nữa ném vào tay cô ta, đóng sập cửa lại. Ngoài cửa có tiếng cười đắc ý. Sau đó, người phụ nữ hét qua cửa. Chỉ 2 ngày, nếu hơn sẽ phải thêm tiền. Tôi không để ý đến cô ta, tiếp tục sắp xếp đồ đạc của tôi. Có mạng lấy tiền của tôi, chỉ sợ họ không còn mạng mà tiêu. Việc sửa nhà vẫn đang tiếp tục. Tôi tranh thủ đến siêu thị. Thịt dễ hỏng, tôi định để sang ngày 20 mới mua. Bây giờ nhiệt độ vẫn cao, mang về một ngày là bốc mùi rồi.
Trước tiên tôi mua đủ loại gạo, mì, dầu, trái cây và rau củ. Ngoài ra còn có những đồ ưu đãi hàng ngày, xếp đầy mấy xe đầy hàng lớn. Chia mấy lần mới chuyển hết về nhà. Ngoài ra còn có các loại áo lông vũ, đồ giữ nhiệt như chăn bông. Ngoài ra, tôi còn mua đủ loại thuốc, bật lửa, nhiên liệu, cồn, máy phát điện chạy dầu và dầu. Các đồ thường dùng như miếng dán giữ nhiệt, còn có lượng lớn nước uống. Điện thoại đến nhiệt độ đó thì đừng nghĩ đến nữa. Tôi chỉ mua một vài thùng ắc quy sạc dự phòng. Sau khi mọi việc xong xuôi, tôi mới cầm điện thoại lên, tính gọi cho bố mẹ tôi. Áng khoảng thời gian, chắc họ cũng đến rồi. Nhưng vừa cầm điện thoại lên tôi đã sửng sốt. Mẹ tôi gửi một tin nhắn đến. Mộc Mộc, 2 ngày nay có bảo chuyến bay bị hoãn, con đừng gấp. Chắc là lát nữa là có thể đi rồi. Đầu tôi u đi. Đợi đến khi tôi gọi lại thì bên đó đã không nghe nữa. Tôi nhanh chóng kiểm tra vé máy bay, chắc họ đã đặt chuyến bay sớm nhất. Chuyến SV21SU4 hãng hàng không Phong Dương đã bị trì hoãn đến sáng ngày 20 rồi. Tôi đã gọi cho bố mẹ tôi vào sáng sớm ngày 19, nếu họ có thể trở về. Bây giờ hẳn là sắp đến rồi. Nhưng nếu bây giờ đã là sáng ngày 20, vậy thì phải đến sáng sớm ngày 21 rồi. Đúng lúc thảm họa cực lạnh đến, khắp người tôi lạnh buốt. Nhanh chóng gọi điện cho họ, từng cuộc một. Nhưng cũng không biết họ đang làm gì, vẫn không nghe máy. Tôi nhất thời không biết phải làm sao, não tôi trống rỗng. Không thể chấp nhận sự thật này. Tôi âm thầm cầu nguyện trong lòng. Nhưng giây tiếp theo, lúc này điện thoại lại nhận được một tin nhắn. Tận thế cực lạnh sắp đến rồi, nhưng tôi không thể liên lạc với bố mẹ. Tôi rất lo lắng, nhưng không có cách nào. Cho đến sáng sớm ngày 20, mẹ tôi mới gửi tin nhắn cho tôi. Mộc Mộc, bố mẹ lên máy bay rồi, đừng lo, bố con bị mất điện thoại rồi. Điện thoại của mẹ cũng sắp hết pin, tạm thời không nói nữa. Lát nữa con cứ đến thẳng sân bay đón bố mẹ nhé. Tôi muốn khóc. Tin tốt là, như trong mơ, thảm họa sẽ đến vào lúc 12 giờ đêm. Máy bay của họ sẽ không bị ảnh hưởng. Tin xấu là, khi họ xuống máy bay, chắc là chưa lấy xong hành lý. Cực lạnh đã gần đến rồi, sợ là ngày đầu tiên, nhiệt độ không giảm xuống thấp như vậy, nhưng nó cũng sẽ đạt khoảng âm 20 độ. Họ vừa trở về từ Thái Lan, chắc là lát nữa cũng không chịu nổi. Tôi phải đến sân bay sớm để đón họ về nhà ngay. Nếu không thì kết quả có thể đoán được. Khi tôi nhớ lại nỗi kinh hoàng trong giấc mơ của mình, tôi lạnh cả người, mồ hôi lạnh không ngừng rơi. Ngày cuối cùng, tôi mua rất nhiều sản phẩm thịt. Thịt lợn, thịt gà, thịt cá. Tủ lạnh và tủ đông của nhà tôi đã chất đầy đồ ăn. Thật sự không nhét vào được nữa, tôi vứt ở phòng chứa đồ trước. Bật điều hòa xuống mức thấp nhất, chắc là không hỏng được. Sau khi tất cả hàng hóa được tích trữ, tôi lấy số tiền còn lại trong tay, đổi thành than đá và củi, đặt trong phòng sách. Sau khi cực lạnh đến, rất nhanh sẽ mất điện, mất nước. Muốn sưởi ấm, chỉ có thể sống theo cách nguyên thủy nhất. Tôi không biết những thứ tôi chuẩn bị đủ dùng trong bao lâu, nhưng tôi đã cố hết sức. Mọi thứ đã sẵn sàng. Tôi sẽ lái xe đến sân bay và đợi máy bay hạ cánh. Rất nhanh, đêm đã buông xuống. Tôi mang theo 2 chiếc áo lông vũ lớn, ngồi trên ghế ở sân bay, mắt mở to, không buồn ngủ. Mặc dù giờ sân bay đã là đêm rồi, nhưng đèn sáng trưng. Người đến, người đi mang theo hành lý, tuổi lớn tuổi nhỏ. Ngoài ra còn có rất nhiều đoàn du lịch tụ tập cùng nhau. Hàng chục người tụ tập lại với nhau nói chuyện lớn tiếng. Trong họ toàn là sự vui vẻ và mong đợi. Tôi nhìn họ, trong lòng có chút phức tạp. Mấy ngày nay tôi đã đăng rất nhiều bài cảnh báo trên mạng, bởi vì sợ bị nói là bịa đặt. Những gì tôi nói đều có chút mơ hồ, không biết có thể có tác dụng gì không. Nhưng dù có thể có một người nhờ cảnh báo của tôi mà sống sót, đều đáng. Thời gian sắp đến rồi. Tôi ngày càng căng thẳng. Tôi nhìn chằm chằm vào thời gian. 9 giờ, 10 giờ, 11 giờ. Cuối cùng, vào lúc 11 giờ 40, bắt đầu thông về tin chuyến bay rồi. Giọng một cô gái ngọt ngào vang lên. Chuyến bay SV21SU4 đã đến. Sân bay quốc tế Thanh Thị. Vừa rồi tôi đã gửi vô số tin nhắn rồi, bảo bố mẹ tôi không lấy hành lý sau khi xuống máy bay. Lập tức ra ngay, cũng không biết họ có nhìn thấy không. Qua cửa sổ, có thể nhìn thấy người đi bộ mặc quần đùi áo ngắn tay bên ngoài. Trên mặt ai cũng đổ mồ hôi. Lớp trang điểm của cô gái nhỏ cũng bị mồ hôi thấm hết rồi. Một số đàn ông trung niên thậm chí còn sắn áo lên. Hôm nay rất nóng. Nhiệt độ tối đa đạt 46 độ. Cảm giác nhiệt độ càng cao càng rất kỳ lạ. Đập một quả trứng trên đường chắc không mất một lúc là chín rồi. Nhưng các chuyên gia nói, mùa hè năm nay là mùa hè mát mẻ nhất trong 100 năm tới. Nói cách khác, mỗi năm sau đó sẽ nóng hơn năm nay. Chỉ mình tôi biết, không thể nào đâu. Giấc mơ không cho thấy cực lạnh kéo dài bao lâu. Bởi vì mấy ngày sau khi trời lạnh, tôi đã chớt cóng. Nhiệt độ thấp tuyệt đối này, nó làm tôi nhớ đến kỳ băng hà trong lịch sử trái đất. Nghe nói có nơi, nhiệt độ trung bình có thể lên đến âm 50 độ.
Cả trái đất bị đóng băng. Chỉ có một số ít sống gần núi lửa, hoặc những sinh vật ở vùng biển mới chưa bị đóng băng. Tôi không biết lần này cực lạnh sẽ kéo dài bao lâu, nhưng tôi biết nó sẽ không kết thúc trong một thời gian ngắn. Tôi muốn chuẩn bị cho thời gian dài chống lạnh. Tạ ơn trời đất, bố mẹ tôi cuối cùng cũng đọc được tin nhắn của tôi. Không lấy hành lý, liền vội vã đi tới. Tôi vội vàng vẫy tay với họ, không ngừng nhìn thời gian trên điện thoại. 11 giờ 57 phút. Trong 3 phút nữa, nơi này sẽ trở thành địa ngục đóng băng. Bố mẹ tôi chạy theo đám đông ra. Mẹ tôi phàn nàn, gấp như vậy, rốt cuộc có chuyện gì rồi? Xảy ra chuyện gì rồi? Tôi không có thời gian để nói chuyện với bà ấy, liền kéo bà ấy đi. Liếc mắt qua lại nhìn thấy dì Trương đang đứng một bên. Dì ấy là bạn cũ của mẹ tôi, chỉ là hơi thích khoe khoang. Tôi không thích dì ấy lắm, nhưng lúc này tôi vẫn nhịn không nổi mà động lòng trắc ẩn. Dì Trương, dì đi cùng bọn con đi. Dì Trương nhìn tôi và cười. Mộc Mộc à, các con đi đi, dì đợi con cái, con rể đến đón dì được rồi. Chúng đang trên đường đến. Tôi biết con gái dì Trương đã tìm được một người giàu có, lái toàn xe mê Bắc. Dì ấy rất thích con rể lái chiếc xe này đón dì ấy, cảm thấy nở mày nở mặt, lời tốt khó khuyên. Tôi vốn cũng không có thiện cảm gì với dì Trương này, gật gật đầu. Cùng bố mẹ chạy về phía trước, tôi liếc nhìn thời gian trên điện thoại. 11 giờ 59, mọi người xung quanh đều kêu nóng. Rõ ràng đã là nửa đêm rồi, nhiệt độ càng lúc càng cao, ngay cả điều hòa không khí ở sân bay cũng không dùng được nữa, cả sân bay rất nóng. Ngay cả không khí cũng không lưu thông nữa, bố tôi đổ mồ hôi, vừa chạy vừa thở hổn hển. Nóng quá. Mợ nó, sao lại nóng hơn cả ở Thái Lan thế? Tôi nhìn ông ấy, sắp hết nóng rồi ạ. Tinh, bây giờ là 12 giờ. Nhà ga sân bay bắt đầu thông báo thời gian. Trong tức khắc một giọng nói vang lên trên loa. Trái tim tôi run lên. Quay đầu nhìn ra ngoài cửa sổ. Một cơn gió lạnh bên ngoài cửa sổ thổi qua. Bầu trời đêm đột nhiên có những bông tuyết rơi xuống. Dưới ánh đèn neon, phản chiếu thành màu sắc kỳ lạ. Sau đó tuyết rơi dày đặc. Một người bên cạnh thốt lên. Trời má, tuyết rơi rồi, tháng 8 lại có tuyết rơi. Phàn nàn gì chứ? Một thanh niên hào hứng mở điện thoại, bắt đầu ghi hình. Mọi người xung quanh đều đến bên cửa sổ xem náo nhiệt. Tiếng người ồn ào, lớn tiếng thảo luận về cảnh tượng kỳ lạ này. Không ai ý thức được cái chết sắp tới. Tuyết dày như lồng ngỗng từ trên trời rơi xuống, giống như một hình phạt của thần linh. Và con người bị trừng phạt vẫn chưa biết gì. Dường như chỉ trong nháy mắt, nhiệt độ đã giảm xuống. Mẹ tôi xoa xoa cánh tay, sởn hết cả gai ốc nói. Sao đột nhiên lại thấy hơi lạnh? Hai người có lạnh không? Tôi mím môi, lấy áo lông vũ ra khỏi túi và đưa cho họ. Trầm giọng nói, đi, còn chậm trễ sẽ không kịp nữa. Vừa ra khỏi cổng nhà ga, một con lạnh ập đến. Lạnh đến giật mình. Tuyết rất lớn, bị gió thổi bay trong không khí. Rất nhanh trên mặt đất đã có một lớp tuyết mỏng. Đường ở sân bay dù là sáng sớm cũng rất náo nhiệt. Trên đường tấp nập người đi bộ và taxi chờ đón khách. Nhưng vào lúc này, sấm sét đùng đùng, xung quanh lại có gió mạnh. Tận thế cực lạnh đến đột ngột, nhiệt độ lên đến âm 5-10 độ. Nhưng may mắn là tôi đã gặp bố mẹ tôi vào phút cuối. Và trước khi cái lạnh khủng khiếp đến, chúng tôi đã đến cổng khu dân cư rồi. Nhưng lúc này siêu thị trong khu dân cư lại chật kín người. Chúng ta cũng đi mua chút đồ đi. Mẹ tôi nhìn siêu thị do dự nói, mấy thứ mình mua không biết sẽ được bao lâu. Chúng ta cứ tích trữ thêm một chút. Trời lạnh thêm cũng không hỏng được. Bố tôi gật đầu. Nhưng khi chúng tôi vào siêu thị, trên kệ siêu thị không còn nhiều thứ nữa. Nhưng những người bên ngoài lại càng lúc càng nhiều. Một người phụ nữ lớn tuổi hét lên, mấy người lấy hết rồi, vậy chúng tôi mua cái gì? Không có ý thức gì cả. Nhưng không ai để ý đến cô ấy. Còn có những cặp đôi trẻ mặc rất thời trang, không còn gì để ăn nữa. Chúng ta làm gì đây? Không có thì không có, cũng chỉ là một đám chưa từng thấy. Thế giới có khí hậu bất thường thôi. Trong nhà chúng ta còn có mì ăn liền. Về ăn mì trước đi. Về đến nhà, ba người chúng tôi run lên vì lạnh. Nhưng may là bây giờ vẫn chưa mất điện. Tôi nhanh chóng bật hết điều hòa bên ngoài lên. Điều hòa chạy nửa ngày mới ấm lên. Tôi đã bịt kín tất cả các khe hở cửa ra vào và cửa sổ, chỉ giữ lại 2 cửa sổ thông gió ở sảnh. Qua một lúc, bố mẹ tôi mới từ từ ấm trở lại. Nhưng trên trang cá nhân của tôi lại rôm rả cả lên rồi. Tôi mở điện thoại ra, chủ đề hạ nhiệt đã lên tắp đầu tìm kiếm rồi. Mọi người đều đang thảo luận sôi nổi. Chỗ chúng tôi hạ nhiệt đột ngột rồi. Ở nhà bây giờ nhiệt độ là âm 20 độ rồi. Chuyện gì vậy? Thủ đô cũng vậy. Trước khi đi ngủ còn nóng, còn phát cảnh báo nhiệt độ cao. Kết quả là nửa đêm bị lạnh tỉnh. Cửa sổ bị đóng băng hết rồi. Tuyết đã đến mắt cá chân rồi. Có phải tôi vẫn chưa tỉnh ngủ không? Tôi cau mày. Rất rõ ràng mọi người chưa nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề.
vẫn thảo luận về chuyện này một cách đùa giỡn. Thậm chí trong trang cá nhân của tôi còn có một kẻ ngốc đi ra ngoài quay video với tuyết, nằm trong tuyết vẫy vẫy tay chân, vui vẻ bất cần. Tôi không phải thánh mẫu, cũng không muốn làm con chim đầu đàn, nhưng do dự nhiều lần, tôi vẫn đăng một bài lên trang cá nhân. Có thể là ngày tận thế đến rồi, tìm cách tích trữ một số vật tư đi, nhưng không ai quan tâm. Tôi thở dài, tắt điện thoại và chuẩn bị đi ngủ. Tôi nhìn bố tôi đang hút thuốc, đứng bên cửa sổ, giữ sức. Khó khăn vẫn còn ở phía trước, nhưng vừa nằm xuống giường, sự mệt mỏi lan ra từ sâu bên trong cơ thể tôi. 3 ngày nay, tôi gần như không ngủ, chạy đua với thời gian. Mọi chuyện cuối cùng cũng kết thúc rồi. Tôi ngủ rất ngon. Trong mơ, tôi dường như rơi vào bờ biển cực lạnh. Tôi tiếp tục cố gắng bơi lên, nhưng vẫn cứ chìm dần. Rồi đột nhiên tôi bị đánh thức bởi tiếng hét của mẹ tôi. Tôi nhanh chóng chạy ra ngoài, thấy bố mẹ tôi đang đứng bên cửa sổ. Mẹ tôi bịt miệng, bố tôi mặt đầy nghiêm trọng. Tôi đi qua, phát hiện tuyết bên ngoài cửa sổ đã nhỏ hơn một chút, nhưng nhiệt độ vẫn đang giảm. Một đêm trôi qua, cả thế giới đã hoàn toàn bị đóng băng. Nhìn xung quanh, khắp nơi đều là màu trắng. Nhà tôi ở tòa bên cạnh, có thể nhìn thấy rất nhiều người trên đường. Mọi người đều chen chúc trước cửa siêu thị, chờ siêu thị mở cửa. Lạnh đến run người cũng không chịu về nhà. Một đêm trôi qua, giờ ai cũng biết cực lạnh đã đến với cả thế giới. Đây chắc chắn không phải thời tiết bất thường tạm thời nữa. Bố tôi nhẹ nhàng an ủi mẹ tôi. Đừng sợ, đồ trong nhà chúng ta còn nhiều, chắc chắn không sao đâu. Mẹ tôi gật đầu. Nhưng lúc này, tiếng loa vang lên. Theo tin tức đáng tin cậy, khắp nơi trên thế giới đang hạ nhiệt. Nhưng đây chỉ là một đợt lạnh do bão mặt trời. Sẽ sớm qua thôi, mọi người đừng hoảng sợ. Tôi cười lạnh một tiếng, bước sang một bên và bắt đầu chuẩn bị bữa trưa. Trời lạnh đột nhiên rất muốn ăn lẩu nóng. Vừa vặn nồi và nước chấm đều đã sẵn sàng. Trước đó tôi mua không ít, còn có mấy hộp bánh mì thịt mà mẹ tôi mua. Tôi lấy thêm một ít hải sản, rau và viên thịt. Bây giờ nhiệt độ của phòng chứa đồ với bên ngoài mà nói, đúng là hoa nở mùa xuân. Tôi rút nguồn điện. Trong ngày tận thế càng nên sống tốt hơn một chút. Không biết ngày mai sẽ xảy ra chuyện gì, có lẽ một nồi lẩu ấm áp sẽ cho chúng ta thêm dũng khí để đối mặt với thảm họa chưa biết. Bơ cùng với vị cay từ từ tan chảy trong nước nóng. Nước lẩu rất nhanh đã sôi, hòa cùng hơi cay bốc lên. Nét buồn trên mặt mẹ tôi lập tức biến mất khi hơi nóng bốc lên. Bây giờ vẫn chưa mất điện, nhưng bên ngoài lạnh quá. Điều hòa trong nhà cũng không hữu dụng lắm. 30 phút sau, tôi đã ăn no. Cũng lời dọn dẹp bát đũa, ngồi trên ghế lướt điện thoại. Nếu nhớ không nhầm, vài ngày nữa sẽ bị cắt điện, cắt nước hoàn toàn. Chưa kể đến việc ngắt kết nối. Tôi muốn tận dụng thời gian này để xem bên ngoài thế nào. Tin tức đã được cập nhật. Số người chết trên toàn thế giới vì nhiệt độ thấp này. Nước 1 là 48.713 người. Nước 2 là 54.186 người. Nước 3 là 13.652 người. Ngay cả nước 6 cũng có 3.560 người đang bị đông cứng chớt. Hầu hết họ đều là những người lang thang không có nơi nào để đi. Trước thảm họa bất ngờ, không có khả năng kháng cự. Và đó chỉ là khởi đầu. Sau đó, số người chết sẽ bùng nổ. Nhân loại đứng trước thiên tai này giống như con kiến yếu đuối. Mở trang cá nhân lên, bầu không khí đùa giỡn hôm qua đã hoàn toàn biến mất. Hầu như mọi người đều đang thảo luận về việc hạ nhiệt này. Nhà tôi đã xuống dưới không rồi, bật điều hòa không khí cũng không dùng được. Làm sao đây? Lần hạ nhiệt này sẽ kéo dài bao lâu? Các chuyên gia cho rằng đây chỉ là tạm thời. Tôi thấy những thứ khác đều bắt mua với giá không đồng rồi. Đây là thảm họa phạm 6 toàn thế giới. Kỳ băng hà đến rồi, nhân loại sắp diệt vong rồi. Tin nhắn trong nhóm hiện trên màn hình nhanh đến mức tôi không kịp đọc. Mọi người đều đang tích trữ hàng. Mặc dù chuyên gia nói đây chỉ là tạm thời, nhưng hầu như tất cả các siêu thị đều bán hết sạch hàng. Có một mẹ bỉm cầu cứu. Sữa bột trong nhà không đủ. Có ai có dư sữa bột không? Tin nhắn này nhanh chóng bị trôi mất. Không ai để ý đến chị ấy trước thảm họa này. Cũng không trách được sự ích kỷ của con người. Tôi thở dài. Rõ ràng là mọi người hoàn toàn không tin vào sự hạ nhiệt này. Lần hạ nhiệt do bão mặt trời này, chuyên gia gì đó nói, chỉ là đợt lạnh tạm thời. Nhưng họ vẫn chưa biết gì về thảm họa sắp xảy ra trong tương lai. Nhiệt độ âm 20 độ sẽ chỉ duy trì được 1 hoặc 2 ngày. Chẳng bao lâu nữa nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm. Lúc đó, mọi người bị cắt điện, cắt nước sẽ bận rộn tìm đường sống. Chỉ trong 3 ngày, dân số trái đất sẽ giảm đi ngày mồng 1 tháng 3. Địa ngục lạnh giá chính thức bắt đầu. Đây chính là tận thế cực lạnh rồi sao? Gió lạnh gào thét, nhiệt độ lên tới âm 50 độ. Nửa đêm tôi bị đánh thức vì lạnh. Máu như bị đông cả rồi. Trong giấc mơ, tôi dường như bị đóng băng.
Mỗi lỗ chân lông trên người đều toát ra hơi lạnh. Lúc này trong phòng lạnh lạ thường, ngay cả hơi thở cũng ngưng tụ lại. Tôi thực sự cảm thấy như mình đang ngủ trong một hầm băng, ngay cả khi mặc áo khoác dày, toàn thân vẫn lạnh lẽo. Ngày thứ 3 sau khi cực lạnh đến, nhà tôi mất điện rồi, bố mẹ cũng đóng băng rồi, mẹ tôi không ngừng run rẩy. Lạnh quá, ai tắt điều hòa thế? Tôi cảm thấy như âm 34 độ rồi. Đó là trong nhà còn có lớp cách nhiệt. Nói cách khác, nhiệt độ bên ngoài lại giảm. Không thể nói là hơn âm 40 độ nữa. Sắc mặt bố tôi cũng khó coi hơn. Ông ấy bật công tắc đèn trong nhà. Thấy không có gì, chỉ có bóng tối. Mất điện rồi, giọng bố tôi nghiêm túc. Không phải con đã lắp đặt bếp lò sao? Bố đi lấy củi. Tối nay chúng ta sẽ ngủ quanh bếp. Để ứng phó với mất điện, tôi đã lắp lò than, bếp lò trong nhà. Nhưng lò than thông gió không tốt, dễ bị ngộ độc. Lựa chọn ưu tiên là bếp lò. Bố tôi ôm một đống củi, nhóm lửa lên. Chúng tôi nằm trên tấm thảm bên cạnh, đắp chân ngủ. Trong bóng tối, ánh lửa xua tan cái lạnh. Tay chân đang bị đông cứng đến ngứa rát của tôi cũng từ từ hồi phục lại cảm giác củi cháy lốp đốp. Thỉnh thoảng có mấy đốm lửa bay trong không trung. Mặc dù không thể so với điều hòa không khí, nhưng cũng ấm hơn nhiều rồi. Nhìn ngọn lửa đang bập bùng, nghe bên tai tiếng gỗ cháy nhẹ nhẹ. Một cơn buồn ngủ từ từ ập đến não. Tôi nhắm mắt lại. Sau khi mất điện, mọi thứ hoàn toàn mất kiểm soát. Các chủ hộ còn tin điện thoại, đang lướt trong nhóm. Có ai còn nhiều quần áo dư không? Đứa bé sắp chót cóng rồi. Xin mọi người hãy cứu chúng tôi. Nhà hết lương thực rồi. Giá cao nhận lương thực, dễ thương lượng hơn. Nước cũng hết rồi. Ống nước bị đóng băng. Quản lý, có thể nghĩ được cách gì không? Cứ tiếp tục như vậy, chúng ta không chót cóng cũng phải chót khát. Nhưng không còn quản lý nữa. Dưới tầng có tiếng kính vỡ. Tôi nhìn xuống, liền sốc luôn. Có người đã không chịu được cái đói, cái lạnh mà bắt đầu tấn công cửa hàng. Sau khi đập vỡ kính liền lao vào đánh đập, cướp và đốt cửa hàng. Tim tôi đập thình thịch. Nhìn vào phòng chứa đồ. Trước đây tôi đã bỏ qua chuyện nguy hiểm này. Nhà tôi tích trữ nhiều đồ như vậy. Một khi bị phát hiện, hậu quả rất khó tưởng tượng. Khi tôi đang hoảng loạn, ngoài hành lang thực sự có tiếng đập cửa. Bố tôi ra hiệu im lặng với tôi, cầm cây gậy bóng chày, rón rén tiến về phía cửa. Tiếng đập cửa ngày càng gần hơn, tiếng bước chân nặng nề như đang dẫm lên trái tim tôi. Tiếng chửi thề của người đàn ông vang vọng trong hành lang. Sau một lúc, tiếng bước chân đến gần. Tới cửa nhà tôi bị đập rồi. Mở cửa. Có gì ăn không? Lấy ra cho chúng tôi. Cả nhà chúng tôi nhìn nhau. Không ai lên tiếng. Tất cả chúng tôi đều nhận ra giọng nói này. Là người đàn ông trên tầng. Nghe nói trước đây anh ta là xã hội đen. Sau đó, xã hội đen bị trấn áp. Anh ta là đại ca cũng phải ngồi tù 2 năm. Sau khi ra ngoài không tìm được việc nên cứ ngồi ở nhà. Người đàn ông này hơn 1m6, nhìn cũng không cường tráng lắm, nhưng thể chất rất tốt. Rất thích khẩu Phật tâm xà. Chúng tôi không phải thánh mẫu. Gia đình anh ta từng làm phiền tôi trước đây. Tôi không có nhiều lòng tốt như vậy. Tôi biết có người trong nhà. Mấy ngày trước các cô còn sửa nhà. Nếu không mở, tôi sẽ đập cửa. Người đàn ông hung hăng nói. Sau khi không nhận được câu trả lời, anh ta bắt đầu đập mạnh vào cửa. Tim tôi như nhảy đến tận cổ họng, không ngừng nắm chặt cây gậy bóng chày trong tay. Kết quả điều tồi tệ nhất đã không xảy ra. Cửa nhà tôi khá chắc chắn. Anh ta đập nửa ngày cũng không nhúc nhích, mắng một tiếng rồi đi đến nhà tiếp theo. Xem ra trên cũng hết rồi. Nếu không cũng sẽ không ra ngoài cướp thức ăn. Chỉ là lúc này ai cũng đóng cửa. Anh ta cũng không làm gì được. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Mồ hôi dính trong tay nhanh chóng trở nên lạnh lẽo. Những ngày tới, chúng tôi ở nhà mỗi ngày. Tất cả chăn đều được lấy ra và chất đống trên giường. Nhưng cho dù trên người có mấy lớp chăn, thì ban đêm chân vẫn lạnh. Khi ăn chúng tôi cũng cẩn thận với mùi của đồ ăn. Hơn rất nhiều. Trước khi ăn đều dùng băng dính dán cửa ra vào và cửa sổ lại. Người bình thường thì không có tội, nhưng vì mang ngọc quý trong người mà không thể tin người được. Trật tự hoàn toàn rối loạn. Hàng ngày dưới tầng đều có tiếng đánh đập. Thay thể nằm trong tuyết, ngoại trừ chớt cóng, thì còn chớt do bị người ta rớt. Trời quá lạnh. Máu chảy ra một lúc rồi bị đông lại luôn, biến thành băng máu. Người đàn ông trên tầng ngày nào cũng la hét đập cửa. Nhưng không ai mở cửa cho anh ta. Sau 3 ngày đập cửa, anh ta cũng không xuất hiện nữa. Mọi thứ đang đi theo hướng tồi tệ nhất. 1 tháng sau, củi và than trong nhà chúng tôi đã sắp hết. Thời gian quá gấp. Trong tay tôi cũng không còn nhiều tiền, có thể mua được rất ít nhiên liệu. Mặc dù đã dùng tiết kiệm rồi, nhưng vẫn sắp hết. Đêm khi ngủ, mẹ tôi lạnh còng đến phát run. Sắc mặt trắng bệch vì lạnh, tôi dán cho bà ấy miếng dán giữ nhiệt mà tôi mua. Vẫn không đủ ấm, ở nhiệt độ thấp tuyệt đối.
Đến miếng dán giữ nhiệt dường như cũng không thể ấm lên được nữa. Chúng tôi đều biết, nếu không tìm được nhiên liệu, chúng tôi sẽ chết. Ngay khi chúng tôi đang kiệt sức, đột nhiên có tiếng gõ cửa. Bố tôi tưởng là người tầng trên, cảnh giác bước qua. Kết quả nhìn qua mắt mèo lại thấy quản lý. Kể từ khi thảm họa xảy ra, quản lý cũng không nói lời nào trong nhóm. Lần này không biết sao lại đột nhiên xuất hiện. Chúng tôi vẫn đang thắc mắc. Dường như quản lý hiểu được sự đề phòng của chúng tôi, nên anh ấy lộ diện để chúng tôi xem. Rồi lại nhanh chóng kéo một lớp khăn giày lên, nghẹn ngào nói: "Ông Lục, các hộ trong khu dân cư không còn gì để sưởi ấm nữa. Chúng tôi dự định đến khu rừng ngoại ông lấy củi về đốt. Các ông có muốn đi cùng không?" Anh ấy cũng không đợi chúng tôi trả lời, tự nói với mình, 10 giờ đội sẽ tập hợp ở cổng khu dân cư. Chúng ta sẽ trở về trước khi mặt trời lặn. Nói xong anh ấy lại đi gõ cửa nhà tiếp theo. Thêm người thêm sức mạnh. Quản lý muốn tìm thêm người. Như vậy trong trường hợp xảy ra chuyện gì cũng có thể giúp nhau. Khi gõ cửa trên tầng, trong hành lang có tiếng chói tai của phụ nữ. "Bị đơn à? Anh có biết chúng tôi trả bao nhiêu phí một năm không? Lẽ nào các anh không đi chặt củi về cho chúng tôi dùng sao? Hơn nữa nhà tôi cũng hết đồ ăn rồi. Mau mang thức ăn đến đây, nghe thấy không? Nếu không tôi sẽ khiếu nại anh, có tin không?" Quản lý chỉ cười. Sau khi mắng cô ta vài câu, thấy chẳng có nghĩa gì nữa, bèn không để ý đến cô ta và tiếp tục lên tầng. Lúc này bố mẹ tôi đang thì thầm gì đó. Hình như thật sự định ra ngoài cùng quản lý. Đây chính là tận thế cực lạnh sao? Hôm nay không biết, đã bao ngày kể từ khi cực lạnh đến. Nhà tôi hết lương thực rồi. Tất cả thức ăn đã hết sạch. Không còn lựa chọn nào khác, ba chúng tôi chuẩn bị ra ngoài tìm thức ăn. Trong nhà chỉ có reo làm bếp và reo dựa. Nhưng trước khi đi, tôi lại cầm theo một con reo găm trong tay. Xuống dưới nhà, quanh đây có rất nhiều người tụ tập. Nhưng đa số đều là người trẻ. Người già cũng có, chỉ là rất ít. Hầu hết người già không thể chịu được nhiệt độ thấp như vậy. Có thể thuận lợi trở về hay không cũng không chắc. Nếu không phải thật sự tuyệt vọng, thì không ai muốn mạo hiểm. Tôi vô tình nhìn sang một bên, đột nhiên sững người. Thi thể nằm trên mặt đất. Mọi người đều hơi ngạc nhiên, nhưng chỉ cố gắng tránh xa. Nhưng thi thể người phụ nữ cách đó không xa trông rất quen. Là thím bán lẩu Tứ Xuyên sống bên cạnh. Thím ấy đã bỏ chồng từ sớm và chạy trốn theo tình nhân đến đây. Nhưng tình nhân lại có vợ rồi. Sau một thời gian đã bỏ rơi thím ấy. Thím ấy cũng không có mặt mũi quay lại, tự mình làm một quầy hàng trong khu dân cư. Dần dần càng làm càng lớn, mua một cửa hàng. Quần áo trên người thím ấy rất dày, mặt trắng bệch, gần giống như màu tuyết. Mở to mắt, chớp không nhắm mắt. Tim tôi run rẩy cả lên, cũng coi như là người quen. Rõ ràng mấy ngày trước tôi còn gặp thím ấy, người phụ nữ với đôi môi đỏ, rôm rả nhiệt tình. Bây giờ lại lặng lẽ chớp cóng trong góc phố. Trắng bệch, lạnh lẽo. Tôi không biết tại sao thím ấy lại chớp ở đây. Là ra ngoài tìm thức ăn hay là nguyên nhân gì khác. Nhưng trong lòng tôi luôn cảm thấy rất hoang mang. Tôi biết, giờ khắp nơi trên thế giới đều có những người chớp như thế này. Quản lý dùng loa nói lớn phía trước: "Các chủ hộ, giờ thảm họa đến đột ngột. Mọi người phải hợp lực mới có thể sống tiếp. Mọi người đều biết ở nhiệt độ này, chúng ta sẽ không thể vượt qua được. Có một khu rừng ở ngoại ông phía đông. Chúng ta có thể đi chặt ít củi về. Giờ chúng ta xuất phát. Chúng ta nhất định phải về trước khi mặt trời lặn." Không ai nói gì cả. Rất ít người trong nhà có nhiều đồ ăn như vậy. Nửa tháng, về cơ bản chính là giới hạn sinh tồn của người bình thường. Bây giờ mọi người đều lạnh và đói, hoàn toàn dựa vào niềm tin để sống sót. Gió lạnh quét qua tuyết trên mặt đất, khiến mặt người đều lạnh rát không chịu nổi. Một lúc sau bắt đầu tê liệt, cuối cùng sẽ mất ý thức. Chuyện này quá nguy hiểm. Bây giờ nhiệt độ bên ngoài đã xuống đến hơn âm 50 độ rồi. Ở nhiệt độ này, nếu để chân tay trần sẽ chốt trong chốc lát. Không biết đã đi được bao lâu, một cô gái bên cạnh đột nhiên hét lên. Tôi quay đầu lại nhìn, tôi dựng hết cả tóc gáy. Không biết khi nào cánh tay của cô ấy đã bị lộ ra ngoài. Chắc là gió quá lớn, tê cóng vì lạnh rồi, không còn cảm giác gì. Lúc này chỉ chạm một cái, cánh tay đông cứng kia liền rơi thẳng xuống. Nhưng không có máu chảy ra, cánh tay yên lặng nằm trên mặt đất. Nữ sinh sợ hãi, khóc lóc nói: "Cứu tôi với, tay của tôi rơi mất rồi. Đưa tôi đến bệnh viện với." Nhưng không ai để ý đến cô ấy. Bệnh viện đã đóng cửa từ lâu rồi. Giờ tìm bác sĩ ở đâu? Chưa kể không phải người thân. Mọi người chỉ muốn đi vào rừng, chặt đủ củi để sưởi ấm. Chịu áp lực trong thời gian dài, lại thêm sự kích động này. Nữ sinh đó hét lên, lảo đảo chạy về phía tuyết xa xa. Không ai ngăn cản cô ấy. Thời tiết này rời khỏi nhóm, chỉ có một kết cục. Mọi người đều biết. Vài người phụ nữ lớn tuổi thở dài. Tuyết ngày càng lớn.
Bầu trời giữa trưa cũng xám xịt. Tuyết bay ngập trời. Tôi chỉ cảm thấy đời này chưa bao giờ khó khăn đến vậy. Hoàn toàn cứng nhắc. Chỉ có thể kiên trì đi tiếp. Tất cả xe đều không khởi động được nữa. Số dầu còn lại cũng đã được lấy ra để sưởi ấm trong nhà. Nếu không chúng tôi cũng không cần vất vả như vậy để đến đó. Ngay khi tôi sắp không kiên trì được nữa, quản lý đi phía trước đột nhiên lên tiếng. Trong giọng nói có chút kích động. Đến rồi, chúng ta chặt được càng nhiều càng tốt. Để đỡ phải ra ngoài nhiều lần, không cần anh ấy nói, mọi người đều rất phấn khích. Sự vô hồn trên mặt mọi người vừa rồi giờ đã tan biến. Đi vào khu rừng phủ đầy tuyết. Bố tôi lấy reo làm bếp ra và dùng sức chặt cành cây. Bây giờ cũng không quan tâm đến củi khô gì nữa. Tất cả những gì có thể đốt đều là củi tốt. Trong nháy mắt, khu rừng lớn đã đầy người. Mọi người vung reo và đơn cuồng chặt cây. Tôi nhìn xung quanh. Sau đó, một đống tuyết nhỏ cách đó không xa đã thu hút tôi. Điều thu hút tôi không phải là tuyết, mà là một mảnh màu xám nhỏ lộ ra bên cạnh đống tuyết. Bị tuyết bao phủ rất khó nhìn ra. Tôi nhìn quanh, không có ai để ý, liền lén lút chạy qua, thọc tay vào trong tuyết. Một con thỏ chớp còng cứng đờ dựng đứng trong tay tôi. Quả nhiên là thỏ. Trước đây, khi tôi đi bộ đến đây, tôi đã nhìn thấy một con thỏ. Tốc độ của thỏ rừng rất đáng kinh ngạc, vụt một cái liền chạy qua trước mặt tôi vào rừng. Bây giờ nhiệt độ quá thấp, những động vật hoang dã này cũng chết rồi. Tôi dùng thân che, không để người khác nhìn thấy, lén lút nhét con thỏ vào mà không bị ai phát hiện. Tôi xếp đống củi giấy lên. Nhà tôi vẫn còn chút đồ ăn, chỉ là có thể cầm được bao lâu thì không ai nói được. Lúc này không có ai chê vật từ nữa. Vừa định đứng dậy, tôi cảnh giác ngẩng đầu lên, lại phát hiện có một người phụ nữ đang nhìn tôi. Tim tôi hững lại một nhịp, cô ấy lại không nói gì, chỉ gật đầu với tôi rồi đi. Tôi hơi ngạc nhiên, ngay lập tức nhận ra người phụ nữ đó là ai. Là người hàng xóm ở tầng dưới. Trước đây khi con cái cô ấy đầy tháng còn tặng bánh cho chúng tôi. Bình thường gặp chúng tôi đều sẽ chào hỏi. Cô ấy thấy tôi nhặt được con thỏ, nhưng cô ấy không hét lên, cũng không bắt tôi phải chia. Trong lòng tôi rất phức tạp. Quyết định buổi tối nấu thỏ xong sẽ tặng cho cô ấy một bát. Người khác nhân nghĩa, tôi cũng không thể vờ như không thấy. Mặt trời dần xuống núi. Quản lý nhìn trời, hô lớn gọi chúng tôi, phải mau chóng đi thôi, nếu không lúc về trời sẽ tối mất. Chúng ta sẽ đều phải chớt cóng. Hầu hết mọi người mặc dù không nỡ, nhưng cũng thật sự không chịu nổi nữa, thu dọn củi rồi đi theo. Chỉ có số ít người còn muốn chặt thêm chút nữa, tiếp tục vung reo trong tay như không nghe thấy. Quản lý thấy vậy thầm thở dài, nhưng cũng không nói nhiều, dẫn chúng tôi trở về. Đường về dường như dài hơn. Vào buổi chiều, nhiệt độ cũng bắt đầu giảm, nhưng có hy vọng trên lưng. Mọi người đều có động lực. Tốc độ còn nhanh hơn lúc đến đây một chút. Mọi người dường như đều có hy vọng sống. Trong mắt như có một tia sáng.